Là một tỉnh ven biển Nam Trung Bộ, Bình Định có trong mình một lợi thế về du lịch khi nằm trong trung tâm giao thông của cả 3 tuyến đường bộ, đường sắt, hàng không. Lợi thế đó cộng với bề dày văn hóa, kiến trúc, bề dày truyền thống lịch sử và sự năng động của một thành phố trẻ Quy Nhơn đã ghi dấu Bình Định là một điểm du lịch hấp dẫn trên bản đồ du lịch Việt Nam cũng như quốc tế. Liên tiếp những năm gần đây, Quy Nhơn, Bình Định được lựa chọn là điểm đến hàng đầu của Đông Nam Á hay thành phố du lịch sạch ASEAN 2020. Biển Bình Định được thiên nhiên ưu ái với những cảnh đẹp thơ mộng luôn cuốn hút du khách. Thắng cảnh eo gió, xã đảo Nhân Lý với vẻ hoang sơ và đầy chất thơ được du khách mọi miền ngợi khen là nơi ngắm bình minh đẹp nhất Việt Nam. Vẻ đẹp gần gũi thiên nhiên của Bình Định vô cùng đa dạng, làm xao động lòng người. Với những bãi cát dài trắng mịn uốn lượn, với màu nước biển xanh hoang sơ, với những con sóng vỗ bờ nhẹ nhàng của khu du lịch biển Trung Lương, Cát Tiến, hay một hòn khô với vẻ đẹp thuần khiết tự nhiên, với những bãi rêu xanh luôn biết thu hút sự ngỡ ngàng của du khách. Du lịch biển Bình Định còn phải kể đến hòn sẹo, củ lao xanh, mũi phi rồng. Đó thực sự là những món quà mà Tạo Hóa đã ưu ái ban tặng cho người dân xứ Nẫu. Sự ưu ái đã trở thành thiên vị khi tự nhiên dành cho du lịch biển Bình Định bãi biển Kỳ Co với vẻ đẹp nguyên sơ được ví như chỉ cách thiên đường một bước chân. Du lịch biển Bình Định còn cảm hóa và thuyết phục du khách trở lại bởi những món ăn vùng biển tươi ngon và rất bình dân, phù hợp mọi nhu cầu. Bình Định là miền đất có bề dày văn hóa. Nơi đây còn lưu giữ nhiều kiến trúc văn hóa Champa cổ. Thành Hoàng Đế được nhà Tây Sơn xây dựng trên nền cũ thành đồ bàn trăm xưa, luôn là một điểm du lịch hấp dẫn của du khách tham quan Bình Định. Giờ đây, Bình Định đang bảo tồn 7 cụm tháp Chăm với 14 ngôi tháp, mà tiêu biểu và độc đáo hơn cả là tháp Cánh Tiên, tháp Dương Long, tháp Bánh Ít, tháp Đôi, tháp Vàng. Các tháp Chăm Bình Định vẫn giữ được kiến trúc nguyên vẹn như thuở ban đầu khởi dựng thế kỷ thứ 11, 12. Những họa tiết hoa văn được đẽo tạc bằng đá sa thạch thể hiện tài năng của người xưa, giờ vẫn hiện hữu, làm nên nét độc đáo của riêng từng ngọn tháp với nhau hay khác biệt với văn hóa không gian xung quanh. Những kiến trúc nghệ thuật độc đáo ấy cùng với màu thời gian phủ bóng đã tạo nên sức hấp dẫn của các tháp Chăm Bình Định với du khách trong và ngoài nước khi đến thăm nơi đây. Bảo tàng Quang Trung nằm cách thành phố Quy Nhơn 45 km về hướng Bắc, nhưng luôn là điểm đến của tất thảy du khách đến tham quan Bình Định. Bảo tàng được xây dựng ngay trên nền nhà cũ của Tây Sơn Tam Kiệt. Những hiện vật lưu giữ trong bảo tàng vô cùng quý và gắn bó sâu sắc với phong trào khởi nghĩa nông dân Tây Sơn cuối thế kỷ thứ 18. Đền thờ Tây Sơn Tam Kiệt được xây dựng ngay trong khuôn viên bảo tàng. Nơi đây giờ vẫn còn hiện diện của cây me 300 tuổi cùng giếng nước cổ khi xưa được gia đình anh em họ Nguyễn sử dụng. Thưởng thức chống trận Tây Sơn với những đặc trưng độc nhất vô nhị cũng là một phần không thể thiếu của du khách khi tới thăm vùng đất truyền thống lịch sử này. Quy Nhơn, Bình Định còn là nơi ghi dấu cuộc chia tay của cha con cụ Nguyễn Sinh Sắc và Nguyễn Tất Thành khi người khởi đầu cho một cuộc đời làm cách mạng. Đài Kính Thiên, một công trình văn hóa tâm linh thuộc huyện Tây Sơn, được xây dựng trên đỉnh núi Ấn linh thiêng, hội tụ khí thiêng trời đất và là nơi gắn liền với đại nghiệp của đức vua Quang Trung.
Điểm du lịch tâm linh độc đáo này là nơi du khách luôn ghé thăm, không chỉ để chiêm ngưỡng cảnh sắc hùng vĩ nơi đây, mà còn để bày tỏ lòng tri ân tới các vị anh hùng áo vải Tây Sơn trong sự nghiệp chấn hưng dân tộc. Kiến trúc văn hóa Phật giáo cũng chính là một nét độc đáo thu hút sự quan tâm, tham quan của du khách đến với Bình Định. Sự đa dạng phong phú của kiến trúc Phật giáo nơi đây là sức hấp dẫn với du khách. Nhiều ngôi chùa cổ tại Bình Định có tuổi đời hàng trăm năm và đã từng được chép trong Đại Nam Nhất Thống Chí, như chùa Thập Tháp, chùa Nhạn Sơn, chùa Thạch Cốc, chùa Linh Phong, chùa Long Khánh. Trải qua thời gian, những nét kiến trúc xưa vẫn được gìn giữ và là những minh chứng tiêu biểu cho quá trình phát triển của Phật giáo Đàng Trong. Với kiến trúc tôn giáo, Bình Định không thể không kể đến các kiến trúc Thiên Chúa giáo. Nhà thờ Chánh Tòa, Tiểu chủng viện Làng Sông luôn là những điểm hấp dẫn du khách đến với Bình Định. Tiểu chủng viện Làng Sông là một địa điểm du lịch hấp dẫn du khách bởi không gian độc đáo, thoáng mát và yên tĩnh. Công trình không chỉ là một điển hình của lối kiến trúc Gothic châu Âu, mà nơi đây còn được biết đến là nơi đóng góp công lớn cho việc phôi thai và truyền bá chữ quốc ngữ thuở ban đầu. Bình Định hôm nay là một sự tổng hòa giữa truyền thống và hiện đại. Trung tâm Quốc tế Khoa học và Giáo dục liên ngành là một sáng tạo hiện đại và độc đáo mà Bình Định riêng có. Công trình do giáo sư Trần Thanh Vân sáng lập đã mang đến một không gian khám phá khoa học hấp dẫn, khơi nguồn đam mê sáng tạo của tuổi trẻ hôm nay. Cập nhật cái mới mẻ, sự hiện đại, tận dụng thành quả của cuộc cách mạng 4.0. Quy Nhơn nói riêng và Bình Định nói chung không chỉ từng bước phát triển nguồn lực kinh tế mà còn góp phần tạo cảnh quan độc đáo, giúp du lịch Bình Định có cơ hội bứt phá. Sự năng động trẻ trung, đầy nhiệt huyết của du lịch Bình Định còn thể hiện ở sự quan tâm đầu tư của những tên tuổi lớn ở nhiều hạng mục du lịch, vui chơi, giải trí hết sức đa dạng, phong phú. Đầu tư bài bản, định hướng phát triển du lịch rõ ràng dựa trên những tiềm năng, lợi thế sẵn có của một tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ. Và với những thành công bước đầu, du lịch Bình Định sẽ thực sự là điểm nhấn quan trọng trên bản đồ ngành du lịch Việt Nam.